Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại xuất hiện cùng nhau, không phải hẹn hò hay làm lành, mà là một buổi họp phụ huynh học sinh mẫu giáo. Hình ảnh hai người ngồi cạnh nhau đã thu hút sự chú ý và bàn tán sôi nổi. Một năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã xuất hiện cùng nhau tại ngày hội thể thao của con trai ở trường mẫu giáo, gây nên làn sóng tranh cãi sôi nổi trong cộng đồng người hâm mộ. Bất chấp những đồn đoán lan rộng, cặp đôi vẫn giữ khoảng cách tôn trọng và cùng nhau chia sẻ trách nhiệm làm cha mẹ. Hoạt động tưởng chừng như bình thường này đã thể hiện cách tiếp cận trưởng thành của họ trong mối quan hệ không căng thẳng, không né tránh, chỉ đơn giản là cam kết dành cho con tình yêu thương trọn vẹn. Thế giới của người lớn không có những biến động phức tạp, cùng nhau vun đắp sự trưởng thành mới là giá trị đích thực của mối quan hệ. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng phải họ đã đồng ý sống cuộc đời của riêng mình sao? Tại sao họ lại dính líu đến chuyện này nữa? Gần đây tôi thấy một bức ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chụp chung tại ngày hội thể thao của con trai họ, Siang, và tôi, hơi buồn, nhưng cũng hơi buồn cười. Họ đã ly hôn hơn 1 năm, và cuối cùng cũng tìm được con đường riêng cho cuộc sống, nhưng rồi một sự kiện ở trường mẫu giáo đã kéo họ lại với nhau. Có gì to tát đâu, nhìn những bức ảnh đó, họ ngồi cạnh nhau, dõi theo các em nhỏ trên sân khấu, như thể chẳng có chuyện gì xảy ra, nhưng người hâm mộ lại không tin. Họ cứ suy đoán và lý giải theo đủ mọi cách, như thể họ sẽ không dừng lại cho đến khi mọi chuyện vỡ lở. Khi họ chính thức công bố kết hôn, đó là một sự kiện trọng đại. Phong cách công bố chính thức đó lan truyền trong bao lâu? Sau đó, họ có một đứa con và từng là cặp đôi mẫu mực trong làng giải trí. Ai ngờ những ngày tháng tươi đẹp ấy lại chẳng kéo dài được bao lâu. Vài năm sau, họ tuyên bố ly hôn. Thật lòng mà nói, nhiều người lúc đó cảm thấy tiếc nuối. Suy cho cùng, trong ấn tượng của nhiều người, cuộc hôn nhân của họ có phần lãng mạn. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực rất nhiều, từ một cô gái nông thôn cho đến ngày hôm nay. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình khá giả, nhưng anh cũng tham gia đóng phim và có sự nghiệp ổn định. Họ luôn mang đến cảm giác là một cặp đôi mạnh mẽ, yếu đuối, nhưng dường như lại khá hợp nhau. Giờ nhìn lại, mọi thứ dường như vẫn bình lặng. Hãy nghĩ về đứa con này, sợi dây liên kết duy nhất giữa hai người. Vì vậy, vì đứa con, việc họ xuất hiện cùng một lúc dường như là điều hợp lý. Nhưng chính sự hợp lý này lại dễ gây ra những liên tưởng nhất. Trong những bức ảnh đó, họ ngồi không quá gần, cũng không quá xa, giữ một khoảng cách vừa phải. Triệu Lệ Dĩnh ăn mặc giản dị, Phùng Thiệu Phong cũng vậy, hệt như một cặp cha mẹ bình thường. Có những cặp cha mẹ khác ở hiện trường, nhưng sự kết hợp của hai người này luôn là tâm điểm dù nhìn theo cách nào. Có một thời gian, những câu nói như hòa giải, hâm nóng lại tình xưa, cố gượng cười vì con, cứ thế lan truyền khắp nơi. Thật lòng mà nói, tôi cũng hiểu phần nào cảm xúc của người hâm mộ. Suy cho cùng, họ là một cặp đôi đầy hứa hẹn, và ai cũng hy vọng họ sẽ quay lại với nhau. Nhưng tôi cũng cảm thấy rằng trong thế giới người lớn không có nhiều tình tiết kịch tính như vậy. Ly hôn đánh dấu sự kết thúc của một mối quan hệ, nhưng không có nghĩa là hai người trở thành hai người hoàn toàn xa lạ. Đặc biệt là với trẻ em, mối liên kết đó sẽ tồn tại mãi mãi. Việc họ có thể bình tĩnh xuất hiện trong cùng một bối cảnh vì con cái là một dấu hiệu của sự trưởng thành, phải không? Việc diễn giải cảnh yên bình này thành dòng chảy ngầm, chẳng khác nào coi ngành giải trí như một bộ phim cung đình. Trong số những bài phân tích tôi từng đó, có người nói rằng biểu cảm của họ cho thấy một chút tình cảm. Có người nói ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh có vẻ hơi lảng tránh. Thậm chí có người còn phân tích cả vị trí ngồi của họ, hỏi xem ai ngồi gần hơn, ai nhìn ai nhiều hơn. Thôi nào, hôm đó là ngày hội thể thao của trường mẫu giáo, với hàng chục đứa trẻ và phụ huynh khác gần đó, tất cả đều dõi theo con mình. Làm sao họ có thể công khai nói về tình yêu ở đó, hay thậm chí là khóc lóc, làm ầm ĩ, hay thậm chí là dọa tự tử? Thật đấy, những bình luận đó còn hấp dẫn hơn cả tiểu thuyết. Tôi nghĩ hai người họ làm được điều này không dễ dàng. Sau khi ly hôn, mỗi người đều nỗ lực phát triển sự nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh càng nỗ lực hơn, liên tục sản xuất phim, và độ nổi tiếng của cô vẫn không hề suy giảm. Phùng Thiệu Phong tuy không nổi tiếng bằng, nhưng cũng tham gia đóng phim. Họ chưa từng công khai bôi nhọ nhau, cũng chưa từng tranh giành con cái. Việc họ có thể cùng nhau xuất hiện tại sự kiện của trường học dành cho trẻ em lần này cho thấy ít nhất họ đã thống nhất quan điểm, cùng nhau nuôi dạy con cái, và sẵn sàng nỗ lực hết mình vì điều đó. Đây mới là điều quan trọng hơn cả. Nghĩ mà xem, giờ bé đã đủ lớn để hiểu chuyện rồi. Được thấy bố mẹ cùng xuất hiện ở một nơi và vui vẻ tham gia các hoạt động là món quà tuyệt vời nhất đối với bé. Bé có thể chưa hiểu được những xáo trộn của thế giới bên ngoài, nhưng khi lớn lên và chứng kiến những điều này, bé có lẽ sẽ cảm thấy bố mẹ, dù đã chia tay, vẫn yêu thương mình. Tôi nhớ năm ngoái, báo chí đã chụp ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ở cùng một khu chung cư, gây xôn xao dư luận, nhưng rồi chẳng có gì xảy ra. Lần này, họ đến trường của con, điều này càng củng cố thêm trách nhiệm và tình yêu thương của họ dành cho con cái. Mọi người luôn thích sàng lọc cuộc sống của người nổi tiếng, tưởng tượng họ nên tuân theo một kịch bản nào đó. Một khi họ đi chệch khỏi kịch bản đó,
mọi thứ trở nên khó tin, khơi dậy mong muốn khám phá sự thật đằng sau nó. Đôi khi tôi tự hỏi, nếu họ quay lại với nhau, liệu có lại có làn sóng người nói rằng họ không còn tin vào tình yêu nữa, không? Nếu họ thực sự không khơi lại tình cảm cũ, mà chỉ bình thản sống với tư cách vợ chồng cũ, liệu điều đó có bị hiểu là lạnh lùng hay bám víu vì con? Dường như dù có làm gì đi nữa, họ cũng không thoát khỏi sự phán xét của dư luận. Chuyện này làm tôi nhớ đến một sự việc trước đây, cũng liên quan đến con cái. Đơn ly hôn của một người nổi tiếng có viết con cái là kết tinh tình yêu giữa hai bên và là trung tâm của cuộc sống tương lai. Nghe thì có vẻ tốt đẹp, nhưng cuối cùng, mọi chuyện lại không như vậy. Vậy nên, đừng vội tin vào lời nói suông, cuộc thi thể thao này không hẳn là ở cùng một khung hình, mà là ở bên nhau. Họ đang thực hiện trách nhiệm làm cha mẹ, giúp con cái cảm nhận được sự trọn vẹn của gia đình. Về cái gọi là giao tiếp bằng mắt và ngôn ngữ cơ thể, tôi nghĩ phần lớn là do người quan sát diễn giải quá mức. Khi xem ảnh, chúng ta thường thấy những gì mình muốn thấy. Tôi quan tâm hơn đến việc liệu các con có thể lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc trong môi trường này hay không, và liệu Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể thực sự buông bỏ quá khứ và cùng nhau hướng đến tương lai một cách chín chắn hơn hay không. Nếu họ thực sự làm được điều đó sẽ đáng khen ngợi hơn bất kỳ lời đồn đại nào về sự hòa giải. Có lẽ đây chỉ là một hoạt động bình thường giữa cha mẹ và con cái ở trường mẫu giáo. Liệu chúng ta có đang quá chú ý và phóng đại danh tính, cặp đôi cũ của con mình không? Hãy nhìn vào thời điểm Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức công bố giấy chứng nhận kết hôn vào năm 2018. Đối với những cư dân mạng không mấy chú ý đến hai người này, tin tức này như một tia sét đánh ngang tai, khiến họ cảm thấy mình bị thời đại bỏ lại phía sau. Đây thực sự là một lượng thông tin khổng lồ, phiên bản chi tiết hơn phải được phát hành đúng lúc 10 giờ 7. Cách sắp xếp thời gian này sáng tạo đến mức ai cũng ngạc nhiên đến nỗi suýt vun cả tách trà đang uống ra. Nó nhanh chóng trở thành chủ đề nóng trên mạng, các fan mở to mắt, sau đó bắt đầu cẩn thận tìm kiếm những chi tiết, hạt đường nhỏ, đó giống như đào đất tìm kho báu vậy. Họ đào rất cẩn thận. Trở lại năm 2016, hai người gặp nhau khi cùng tham gia quay bộ phim Tây Du Ký, Nữ Quốc. Sau khi lướt qua nhau nhiều lần, anh cảm thấy như mình được trở về thời điểm mối tình đầu. Phùng Thiệu Phong vô cùng kinh ngạc trước sự ngây thơ, vui vẻ và thanh lịch của cậu bé. Từ năm 2017, ngày càng có nhiều tin đồn về tình yêu của họ. Họ được người qua đường phát hiện đang ăn tối cùng nhau vào tháng 4 và lại được nhìn thấy mà cùng một bộ trang phục vào tháng 7, thật ngọt ngào. Vào tháng 9, cả hai lại hợp tác với nhau để đóng vai chính trong bộ phim Knowing. Lần này hợp tác, hai người càng ngày càng thân thiết. Ôi, họ giống như đôi bạn thân thiết không thể tách rời. Trong lúc nghỉ quay, Minh Lan lại chủ động vòng tay ôm lấy Nhị Thúc. Khi cốt truyện kết thúc, mối quan hệ giữa hai người giống như nồi lẩu cay, càng nấu càng nóng. Vào tháng 8 năm 2018, tin tức Triệu Lệ Dĩnh mang thai bất ngờ lan truyền trên mạng khiến mọi người gần như bật cười. Từ phổ biến trong thời kỳ đó là split, phải đến tháng 10, cả hai mới phá vỡ sự im lặng và chuyển thẳng từ xin chào sang tôi đồng ý, thậm chí bỏ qua cả thông báo về mối quan hệ và đi thẳng đến đám cưới. Ngay khi Knowing Your Destiny được phát hành, có vẻ như nó đã bị ngưng trong nước đường từ trong ra ngoài. Điều đáng ngạc nhiên là trong lúc phim đang phát sóng, Phùng Thiệu Phong bất ngờ thông báo vợ anh đã mang thai. Sự phát triển của cảm xúc giống như đi tàu cao tốc, hết bất ngờ này đến bất ngờ khác khiến người ta choáng ngợp. Chia tay, tiến về phía trước riêng biệt giữa đủ loại thảo luận. Vài tháng sau, cuối cùng em bé cũng ra ngoài hít thở không khí trong lành. Gia đình này vốn đã náo nhiệt như Tết Nguyên đán, giờ đây còn ồn ào hơn cả một khu chợ nhộn nhịp. Sau khi Phùng Thiệu Phong kết hôn, anh thậm chí còn làm những việc nhỏ như nấu mì cùng vợ, như thể đó đã trở thành niềm vui chung. Khi anh tham dự một sự kiện và nói về vợ con, nụ cười trên khuôn mặt anh rạng rỡ như hoa. Không ai ngờ rằng vẻ đẹp này lại đột ngột kết thúc vào năm 2021. Sự bình tĩnh và kiềm chế trong tuyên bố ly hôn cũng đột ngột và bất ngờ như khi nó được công bố. Chia tay, sau một thời gian phấn khích, mỗi người đều chọn cho mình một con đường riêng và không còn cùng nhau bước đi nữa. Có rất nhiều lý do dẫn đến ly hôn, hỗn loạn như đốt pháo vào dịp Tết Nguyên đán. Người ta nói rằng ngày xưa, con người rất tinh tế trong cảm xúc, giống như việc thêu thùa vậy. Trong những cuộc phỏng vấn đầu tiên, anh đã thẳng thắn chia sẻ mong muốn tìm được một người quan trọng có thể giúp anh chèo lái con thuyền. Bằng cách này, anh ấy có thể cảm thấy thư giãn và vui vẻ. Nói một cách đơn giản, anh ấy chỉ muốn tìm một người hiểu biết và có thể hướng dẫn anh ấy vào những thời điểm quan trọng trong cuộc sống và công việc. Triệu Lệ Dĩnh giống như một nàng tiên từ trên trời giáng xuống, vô tình bước vào thế giới của anh. Cô ấy thông minh và làm việc hiệu quả, và Phùng Thiệu Phong đặc biệt thích cô ấy. Vợ tôi ngầu đến mức ngay cả Phùng Thiệu Phong cũng phải bối rối. Người vợ chỉ đang cố gắng tiết kiệm tiền để kết hôn bằng cách bắt đầu một mối quan hệ, hay cô ấy thực sự thích anh chàng này? Một số cư dân mạng bình luận rằng khi các chàng trai tham gia chương trình, họ giống như đang lựa chọn vợ tương lai của mình và không dám đưa ra quyết định.
Một số cư dân mạng nói đùa, nếu một người phụ nữ không thích bạn, liệu cô ấy có sẵn sàng kết hôn và sinh con với bạn khi sự nghiệp của cô ấy đang ở đỉnh cao không? Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là anh đã thẳng thắn nói trong chương trình rằng Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa tặng nhẫn cho anh. Phùng Thiệu Phong gặp phải vấn đề trên phim trường, muốn tỏ ra ga lăng với vợ sau khi về nhà, nhưng cô chỉ nói một câu là phải chăm sóc con. Điều này khiến mọi người bắt đầu tự hỏi, liệu anh, người giàu tình cảm, và Triệu Lệ Dĩnh, người điềm tĩnh và lý trí, có phải là hai người hoàn toàn khác nhau không? Một câu trả lời khác nhận được nhiều lượt thích là câu này. Đây thực sự là thế hệ thứ hai giàu có, điều kiện gia đình rất tốt và con đường danh vọng của anh ấy cũng suôn sẻ như lái xe trên đường cao tốc. Triệu xuất thân từ nông thôn, đã nỗ lực làm việc hơn 10 năm mới có được thành tựu như ngày hôm nay. Niềm đam mê công việc của cô thậm chí còn điên rồ hơn cả tình yêu dành cho dưa hấu của Chu Bát Giới. Xung đột giữa công việc và gia đình có thể trở thành rào cản không thể vượt qua giữa các cặp đôi. Rõ ràng là sau khi ly hôn, sự nghiệp của hai người đã hoàn toàn khác nhau và mỗi người đều đi theo con đường riêng của mình. Anh chàng Phùng Thiệu Phong này đã có vô số tác phẩm và khả năng diễn xuất của anh ấy thật đa dạng. Khi bộ phim này lần đầu tiên được phát sóng, nó không những không đạt được tỷ suất người xem cao như Minh Lan Chuyện, mà ngay cả mức độ phổ biến của chủ đề này cũng giảm xuống mức rất thấp. Trong thời gian này, mọi thứ yên tĩnh hơn nhiều, như thể khu vực trung tâm thành phố đột nhiên trở nên vắng vẻ. Các bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đang được phát sóng liên tục, cô ấy thực sự rất bận rộn. Ngôi sao này đã giành được nhiều giải thưởng lớn, bao gồm giải Phi Thiên, giải Kim Ưng và giải Bách Hoa cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Cô ấy đúng là một cỗ máy chiến thắng. Cô đã phát triển từ một người nổi tiếng ít được biết đến trên mạng thành một diễn viên điện ảnh và truyền hình tiềm năng. Kỳ nghỉ lễ Thanh Minh vừa kết thúc, bộ phim mới Hoa Hướng Dương của chị Triệu đã ra mắt, thực sự rất thu hút. Vé xem bộ phim này hiện đang bán rất chạy và đã dễ dàng vượt mốc 100 triệu. Bộ phim đang chiếu dở thì con trai tôi đột nhiên ngã xuống. Thật buồn cười, những người nổi tiếng trong ngành giải trí đều nhận được sự giáo dục sâu sắc. Ngày 10 tháng 4 năm 2025, Phùng Thiệu Phong được phát hiện tại một bệnh viện nhi ở Thượng Hải. Hắn ta mặc đồ đen, trông như một tên trộm đang ẩn núp ngay trước mắt, thậm chí còn đội mũ và đeo mặt nạ, nhưng vẫn bị nhận ra. Thật xấu hổ, người ta nói rằng đây là một người bị bệnh do suy nghĩ quá nhiều. Bố giống như một con quay, liên tục quay tròn, lo lắng cho cuộc sống hàng ngày của con trai mình. Sau khi gặp bác sĩ, người cha già rời khỏi bệnh viện một mình. Sự hợp tác của họ trong đợt sóng này thực sự tuyệt vời và mọi nhu cầu thể chất của đứa trẻ đều được đáp ứng rất tốt. Thật thông minh, anh ấy đã khéo léo tránh những rắc rối nhỏ có thể phát sinh khi chụp ảnh và bảo vệ bí mật của đứa trẻ hết mức có thể. Hai bậc cha mẹ này thực sự tận tụy với con cái của mình và bạn có thể nhận ra ngay rằng họ là những bậc cha mẹ tốt và có trách nhiệm. Việc họ vẫn có thể cùng nhau nuôi con sau khi ly hôn thực sự là điều độc đáo và hoàn toàn khác biệt so với những cặp đôi có mối quan hệ căng thẳng và trở thành kẻ thù sau khi ly hôn. Những gì cư dân mạng nói hoàn toàn đúng, việc các cặp đôi trong giới ly hôn chẳng khác nào một cuộc phá hủy. Sau khi phá hủy, tình yêu không còn nữa, họ vẫn nhắc lại những ân oán cũ mà không hề nể mặt nhau. Sau khi ly hôn, Vương Tiểu Phi và Đại S vẫn thường xuyên đổ lỗi cho nhau trên mạng. Mặc dù người phụ nữ đã rời đi, gia đình này vẫn tiếp tục cãi nhau, như thể đó là một ván bài không bao giờ dừng lại. Tôi không biết Tiểu Nguyệt và các anh chị em của cô ấy phải làm sao khi bị kẹt giữa những người này. Bố mẹ anh đã cùng nhau nuôi dạy con cái, như đã nêu trong đơn ly hôn. Khi Triệu Lệ Dĩnh nhắc đến con trai mình, trái tim cô như được mèo con cào nhẹ, cảm thấy vô cùng thoải mái. Cô cho biết cô sẽ không trở thành một người mẹ nghiêm khắc nhưng sẽ kiên nhẫn và nhẹ nhàng hơn với con cái. Người mẹ siêu bận rộn này luôn dành thời gian rảnh để đưa con ra ngoài chơi. Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên chụp ảnh cùng con trai. Lần này, cô không còn là nữ chính lộng lẫy nữa mà đã trở thành một người mẹ bình thường. Phùng Thiệu Phong chào đón đứa con đầu lòng ở tuổi 41. Giống như tìm thấy kho báu và hiện anh đang chăm sóc đứa trẻ rất chu đáo. Khi quảng bá cho bộ phim vào năm 2024, mắt anh ngấn lệ mỗi khi nhắc đến con trai mình, như thể anh vừa cắt một củ hành tây. Vào thời điểm nào đó vào năm ngoái, người ta đã phát hiện anh ấy tham dự ngày hội thể thao của con trai mình một cách rất sôi động. Hành động của họ cho mọi người thấy ý nghĩa của câu nói, dù cha mẹ có chia tay thì tình yêu vẫn tiếp diễn. Họ giúp chúng ta hiểu rằng hôn nhân có thể kết thúc nhưng tình yêu mà cha mẹ dành cho con cái sẽ không bao giờ dừng lại, giống như con gà mái đẻ trứng vậy. Lần này trở lại bệnh viện, tôi cảm thấy khá bình thường. Giống như những ngôi sao nhỏ trong ngành giải trí đã mang đến bài giảng nuôi dạy con cái sống động và bổ ích cho nhiều gia đình đã ly hôn. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng là một cặp đôi ngọt ngào, sau đó chia tay trong hòa bình. Giờ đây, và cùng nhau xây dựng một thế giới tình yêu tràn ngập yêu thương cho các con. Trong suốt chuyến đi, chúng tôi đã có tiếng cười và nước mắt, nhưng điều quan trọng nhất là mọi người đều thu được kiến thức và học cách chịu trách nhiệm. Tình tiết nhỏ này trong chuyến đi đến bệnh viện thực ra chỉ là một tình huống nhỏ mà họ gặp phải khi chăm sóc con, nhưng nó cho thấy tình yêu sâu sắc của họ dành cho con.
Câu chuyện của họ khiến nhiều cặp vợ chồng ly hôn thở dài sau khi đọc, ngay cả khi cuộc hôn nhân đã kết thúc, hạnh phúc của con cái vẫn luôn là mối quan tâm vĩnh cửu trong lòng cha mẹ.